Thì biết hớt tóc rồi ác khẩu câm luôn, không có nói. Buồn quá anh nay vui mới nói. Dây hiểu chưa? Chưa hiểu là tại sao? Biết hơ lên thấy nào cũng hớt tóc rồi không có nói. Nè nói. À, Buồn. biết anh Sơn Tường lên là kiểu gì cũng hớt tóc. Rồi buồn. Ừ. Rồi không có nói. Dạ, kính thưa quý khán giả, Trường đang có mặt tại nhà Dũng Sĩ. Nay lên lại thăm Dũng Sĩ bà ba sau hơn một tuần, sau khoảng một tuần Trường lên đây ha. Thì nay lên rất là mừng, Dũng đã sáng nay chịu ăn uống rồi, nói chung tỉnh hơn rồi, nhưng mà Sĩ thì cũng giữ nguyên vậy. Sao vậy Sĩ? Sao bữa giờ không tắm nè? Hả? Có nước học tắm. Không có nước. Sĩ nó nói không có nước quý vị khán giả. Làm như kiểu là sống ở trên núi mà không có nước vậy đó. Có bữa có. Phải cúp nước không bà ba? 1-2 kg vậy đâu mà có nước quả, 1-2 bữa cũng có cúp. À, nhưng mà bữa giờ là bị cúp thì Sĩ không tắm hả? Hay là sao? Tại nó lâu rồi nó tắm vậy nó quen. Đó thấy chưa? Từ tháng 6 tới nay. Thì lâu không tắm mà cũng cấp nước nữa không Từ tắm nữa. từ hôm bữa tháng 6 tới giờ luôn đó quý vị khán giả. Bữa giờ Trường lên Trường nói Sĩ biết bao nhiêu lần rồi, hứa danh dự với anh Trường rồi mà không chịu tắm. Rồi sao, thấy có lỗi với anh Trường không? Hả? Không gì đâu, không tắm được cái lỗi gì. Trời, hứa danh dự với anh rồi mà. Nè coi nè, không có tắm rửa thì cũng thay quần áo gì cả đống, mua một đống mà không có chịu thay gì hết trơn nè. Đâu có đóng. Giờ anh moi ra của em được trên chục bộ thì sao? Đâu chục bộ. Bà ba, đồ của con Sĩ để ở bịch nào? Nó không có đây, đồ nó trên nhà nó với đâu đem về rồi bỏ rồi bên mình ở đây không có đồ nó. Rồi đi lên coi coi. Trời, 3-4 bộ mà đồ cũ. Ủa đồ của người ta cho ấy đâu mua. Đúng rồi. Đồ mấy lần anh với chị Loan dẫn đi siêu thị mua nè, rồi đi dọc đường mua nè, rồi đồ lấy ở hôm bữa lấy ở bên bệnh viện tâm thần nè, rồi đúng không? Có không Sĩ? Không có. Sao không có? Không có mua. Tắm bộ nó giặt bỏ còn bỏ phải đi có bộ. Có mấy cái áo, 2 cái áo đỏ với cái áo này nè. Ừ. Là có bên Mỹ cho hay gì á. Ừ, rồi còn mấy cái quần sọt mua cho em nhiều lắm. Không có mua quần sọt luôn, cái quần này bà nội mua gửi ra nè. Phải bà nội. Đâu lên coi cái Bên còn bên mừng nữa. ở bên nhà chú Mừng hả? Mừng nó không mừng. Nó có đùm hôm đó xách về bỏ đâu. Đúng rồi, anh nhớ là quần áo em nhiều lắm chứ không phải là 1-2 bộ đâu. Không có. Đi lên coi coi. Sáng giờ chú Mừng đi đâu rồi? Dưới đó. Đi lên coi, lên nhà em coi coi. Thì bữa giờ nó không có tắm rửa gì, nói cũng như không cái gì anh giả. Sáng mua đồ ăn đây rồi phải không? Nè, cho cục xà bông rồi đồ để tắm rửa mà cũng không có chịu tắm rửa gì hết trơn nè. Đây phòng ngủ của Sĩ. Trời ơi. Coi có con sọt đúng không? Quần này cũng có bà nội mua nè. Một quần. Áo này bên Mỹ gửi nè. Áo. Nó sao mà nói không có được. Cái áo Coi này, coi đừng có chứng minh rớt nha. cái áo này mua nè. Áo rồi. Cái quần này mua. Quần nữa. Cái áo này mua. Đó, thấy chưa? Rồi, ít nhất là cũng được 2-3 bộ ở đây rồi. Vậy mà không chịu tắm rửa, không chịu thay đồ gì hết trơn nè. Sáng chú Mừng đi mua đồ ăn cho Sĩ nè cả nhà. Này là cái gì đó Sĩ? Hả? Cơm hộp hả? Hay là bún hay là gì đấy? Cơm hộp. À. Ăn đi. Sĩ. Hả? Ăn đi rồi đi tắm. Ăn đi cho anh mượn cái mic. Anh xuống nói chuyện với anh Dũng đi. Ăn đi nha. Thì hôm bữa tới đây thì Dũng bị mù mắt 2-3 đợt vậy đó quý vị khán giả. Mà nay thì nó đỡ chút xíu rồi. Để hỏi Dũng là có
Dũng hết hôm bữa anh cắt tóc rồi có nay hết giận chưa? Hả? Nay hết giận anh Trường chưa? Điện thoại ở đây. Điện thoại. Ủa nãy đưa anh Xuân Tường rồi mà. Đưa rồi. Phải không? Ừ. Ủa? À, Coi đâu. Mất cục sạc rồi nghỉ đó nha. Đấy, như Sơn cho giờ nghỉ á. Quên. Coi nó bị sao khám phá coi. Hả? Coi cái điện thoại của Dũng hết nè cả nhà. Hôm bữa anh Trường mới đi sửa lại, giờ cái màn hình nó bị sọc luôn này. Này là nó bị mà hư màn hình luôn này. Hôm bữa giờ em không có xài đúng không? Nó cắt wifi hoài độc ác quá, không có xài được. Bên tập wifi kia nó cũng cắt, rồi hai này nó cũng cắt, chết bực bọn chết đâu có xài được đâu. Là không có mở, tại vì em không mở nguồn hay là sao? Hay là mở lên wifi đùng đùng nó cắt gian nó xóa không còn một đài luôn, vậy rồi hiểu biết rồi đó. Là không có nghe hát, không có gì luôn. Trời ơi, bị lâu chưa? Lâu rồi. Để tới nay anh Sơn Tường lên. Trước lúc anh Sơn Tường lên đây là bị rồi. Nhưng mà lâu rồi em không có sạc nè, rồi nó bị hư pin rồi hư màn hình luôn. Bây giờ để anh Sơn Tường cầm về sửa nha. Được không? Rồi khi nào lấy? Cỡ 6-7 tháng đi, chừng nào sửa xong đem lên. 6-7 tháng xong rồi đưa lên ha. 10 mấy tháng không được. Chừng nào mà nhiệm vụ soi xong phim đem lên. Cái tìm nó xong á. Rồi hôm bữa sao anh Sơn Tường lên mà Dũng không có dậy? Thì biết hớt tóc rồi ác khẩu cầm luôn, không có nói. Buồn quá anh này vui mới nói. Vậy hiểu chưa? Chưa hiểu là tại sao? Biết lên thấy nào cũng hớt tóc rồi không có nói. Nè nói. Buồn. Biết anh Sơn Tường lên là kiểu gì cũng hớt tóc. Rồi buồn. Rồi không có nói. Nhưng mà nay là hết rồi phải không? Nay là hết giận rồi phải không? Hết buồn rồi phải không? 3-4 ngày không nói chuyện luôn hả Dũng? Hả? Dũng? 3-4 ngày không có thèm nói chuyện luôn. Nè coi cái mắt của Dũng bữa nay đỏ lừ luôn đó quý vị khán giả. Cặp mắt đỏ lừ luôn á, đỏ au luôn á. Đâu Dũng trừng mắt lên đây coi coi. Trừng nhìn ngước lên. Nó đuôi luôn rồi, giờ toàn cái gì giờ đắp mền cũng chết, ngày nào cũng đắp mền toàn cái nói vậy. Không có đắp mền không chịu được hả? Gỡ mền ra đi. Nóng không được không? Sao hồi trước anh nhiều dữ lắm mà giờ anh ít vậy Dũng? Ăn đùng đùng bà nội nuôi không nổi luôn chứ hồi nào mà không ăn. Bà nội nói em không có ăn cơm kìa. Không có ăn đùng đùng luôn, bà nói tốt cho mình. Nói tốt hả? Ăn hết 5-6 bào gạo luôn, đồ ăn luôn mà nó không ăn. Rồi như sáng nay nói là tốt cho mình. Như sáng nay là em ăn chưa? Rồi. Sáng ăn cái gì cơ? Sáng ăn cái gì rồi? Sáng ăn cơm hay là đi ăn phở? Cơm ở nhà bà nội nấu anh no rồi, với gần tới đám giỗ mẹ. Vậy hả? Khi nào Dũng? Khi nào tới đám giỗ? Tuần 6 tuần 7. Ủa sắp tới đám giỗ mẹ của hai đứa rồi hả bà nội? Tới đó anh Sơn Tường lên nha. 2 bữa 6 mùng 6 mùng 7. Làm 2 ngày luôn hả em? Cái đầu nó giờ nó bể rồi, giờ nói lộn sờ ngầu vậy á. Trắng không đầy Dũng đè quá nữa nó đổ máu đây luôn rồi. Đâu? Máu đổ quét luôn. Dũng là cũng cả tuần rồi chưa tắm nè. Cũng cái bộ đồ hôm bữa mà anh cắt tóc này đúng không? Vậy nay tắm được rồi đó. Sao hồi trước mà ngày nào em cũng tắm 2-3 cử mà giờ em làm biếng tắm Dũng? Hả? Dũng giờ nói chuyện là phải suy nghĩ như đúng rồi. Như hồi trước là nói chuyện là nói liên hồi vậy đó ha. Nhưng mà giờ nói chuyện là hơi khó đúng không em? Hả? Giờ nói chuyện là hơi vất vả. Rồi sáng anh Sơn Tường ăn uống gì chưa? Nói không nói sĩ nó giận nó bỏ đảnh rồi kìa. Không kêu nó xuống đây.
Anh rồi. Nói gì với Sĩ? Thì quay Sĩ luôn á. Anh không có giận Sĩ thôi chứ hôm bữa hứa danh dự với anh là tắm mà cho tới nay tuần rồi không có chịu tắm, anh không có giận Sĩ thôi chứ Sĩ mắc gì giận anh? Hả? Đây. Em chích ngừa chưa? Chích rồi á, Covid chích rồi đó. Bà nội với ba chích rồi, Dũng chích rồi, Sĩ chích rồi luôn á. Em chích chưa hả? Hỏi thiệt á. Chích rồi. Ủa ba Dũng chích ngừa rồi hả? Ủa sao không đi chích ngừa đi thì... Trời ơi, ta chích thuốc là đây, đã chích rồi đi rồi nó má đi chích nữa là chết hay gì? Em chích là chích thuốc gì chứ đâu phải là chích ngừa Covid. Hả? Rồi. Như nay là có chích trên xã không bà? Hết đợt rồi hả? Trời, ở đây người ta chích theo đợt chứ đâu phải là ngày nào cũng có chích đâu. Thì em không chích thì sau này có muốn đi đâu cũng đâu có đi được. Trời, chích rồi nè, cái tay giờ nó ghê hay gớm vậy nè. Đâu? Nó sần da là anh Trân. Em chích cái đó là hôm bữa gì trị thiếu máu não gì đó chứ đâu phải là... Cái đó là thuốc bệnh khác. Còn cái này vaccine ngừa Covid khác. Hiểu chưa? Em mà không chích là mai mốt mà có đi bệnh viện hay gì đó là vô không được đâu nha. Tốt. Hả? Không có, nội nói tốt. Bà nội nói bữa giờ em nói lảm nhảm bệnh lại rồi kìa. Thuốc dưới thì cũng có, bên này đó mua mà cũng có không có đủ. Chỗ trường mua tư đó. Dạ. Đâu có lại bệnh viện được. Không có lại bệnh viện được. Bệnh viện Kêu Sĩ vô xin tờ. Kêu Sĩ chi vậy? Rồi quay hai lượt một hai đứa luôn. Quay hai đứa luôn chứ không có quay một mình ha. Quay lẽ tại người ta nói phân biệt kỳ. Phân biệt kỳ ha. Ừ. Nói vô. Quay là phải quay hai đứa chứ không có quay một đứa. Dũng nó biết quan tâm dữ lắm cái diễn giả. Nãy giờ Trường quay Dũng mà không có quay Sĩ là Dũng không có đồng ý. Phải có Sĩ vô mới được Dũng ha. Đúng rồi. Có anh có em vô kiểu như bên trọng bên khinh vậy là không có được phải không? Đúng rồi. Đúng không? nó còn dao mà làm sao mà giờ không quạt gì được trơn nghịch chết rồi. Trường nó nhặt cỡ nó thì dần nó bỏ nó thành nó không nó phải ở không là mình lên cho tụi bay tối này nói cũng không biết nghe, đứa nào cũng như đứa ấy bỏ luôn đừng thành lên mình cho tiền cho bạc. Hôm bữa anh lên là chị cô Tâm ở bên nước Mỹ á, cho em 50 đô đổi ra là được 1.150.000 hả Dũng? Anh đưa cho bà nội 500.000 trước để mua cho em ha, thì khi nào hết thì nói để anh đưa thêm để mua nước ngọt cho em, cái phần đó là phần để mua nước ngọt cho em thôi, hiểu không? Anh Xuân Tường nó giấu gâu gì giấu đi, còn Dũng cứ cạo gâu tự nhiên. Là sao? Giấu gâu cho nó giống ở bên đây bên kia cho 2-3 chức năng đó. Đủ á. Râu hả? Ừ, để làm gâu luôn á. Tại Dũng quậy bữa đó là Dũng hết cạo. Ủa mà sao hồi trước em đâu có thích anh để râu đâu mà sao giờ lại khoái anh để râu hả? Để giờ nó giống về người ta mới khen Xuân Tường. Dũng cãi Dũng kêu hết rồi giờ Dũng suy nghĩ lại Dũng nói Dũng mới biết. Hớt là chết á. Không. Vậy là ý là giờ anh Sơn Trường để râu được không phải không? Nó có ga nữa anh Xuân Tường để đừng có hất nghe Dũng mà hất nữa. Như Dũng đó hôm bữa anh hết rồi có bị gì không? Buồn. Hết thì bị buồn thôi đúng không? Chứ không có bị gì phải không? Để già quá chừng luôn mà. Hả Dũng? Bữa nay hết đúng rồi, cắt tóc đẹp mà mát mẻ. Hôm bữa mà anh không cắt là giờ nó cũng còn y chang à. Em nằm tối ngày em trùng mền vậy rồi nó nực nội chịu gì nổi nè. Anh để tóc kiểu anh để râu kiểu này được không? Thì nếu mà không ấy thì anh để lại nè.
để cho chắc bít mỏ bít mặt luôn mới giống. Còn về ít lắm. Đây nè, bít mồm luôn rồi nè, được không? Được. Được ha, vậy mai mốt để vậy nha. Ừ. Ok. Cảm ơn. Rồi Dũng có để không? Hả Dũng? Dũng có để giống ai không? Dũng này Dũng không có giống rồi, Dũng hết Dũng cạo. Trời, cái mối nghiệp nó quen rồi mà. Tóc dài rồi giờ thấy hết rồi đấy chứ không để được. Bà nội cái số dục hoài rồi thấy hết thôi. Bà số bực bội một chắc phải nói gì đâu không. Nói gì? Bà nói gì? Bà nội Dũng á. Bà nói gì? Đứa đi hớt tóc. À thì đúng rồi, dài quá phải hết chứ sao. Có gì đâu bực bội. Vậy đi, vậy cho nó khỏe Dũng, cho nó khuây khỏa. Đi. Để, cái này để ra nói chuyện với Sĩ nha. Rồi ra đi. Sĩ nó đi đâu mất tiêu rồi. Sĩ ơi, đâu rồi? Ủa, mới thấy mày đây mà. Cơm xong chưa? Anh đi tắm rửa rồi anh chở đi hớt tóc rồi. Đi. Trời ơi, còn hộp cơm đó luôn chưa có ăn nữa, đi ăn đi. Sao hôm nay giờ tắm rửa xong anh đưa đi hớt tóc rồi đi mua xe đạp nha. Đi hớt tóc rồi xong rồi đi mua xe đạp, ok không? Hồi nãy cắt tóc tắm rửa mình đi. Thì giờ tắm rửa trước đi cho nó sạch sẽ xong rồi mới ra hết, chứ người ngợm vậy thì ra mấy em hớt tóc ngoài sao hết nổi. Để từ tắm rửa hớt tóc xong thẳng mua chứ gấp. Thì giờ hôm nay hết luôn nè, hôm nay anh rảnh nè, anh chỉ rảnh được ngày cuối tuần nè, được không? Sao? Để mai bữa nay mất công chuyện rồi. Nay làm gì mà mất công chuyện? Mất dọn cây nè. Dọn cây đâu? Đó, cây đó. Trời ơi nè quý vị khán giả, Sĩ nó nói dọn cây mà có là chết liền luôn á. Sĩ mà nói dọn cây ha. Nhưng qua dọn cỏ, dọn đường khúc hả? Đây á hả? Cũng có nè. Thôi tắm rửa đi rồi anh chở đi nha. Tắm rửa đi anh chở đi hớt tóc, ok không? Mất công chuyện sao làm đi được. Dọn dẹp cái gì, hôm qua có nhiêu đây hả? Anh làm 2 phút là xong rồi nè. Nó dọn cỏ vậy, kêu dọn cỏ này đó, kêu dọn cỏ chứ thật ra là vén cỏ vô một chút xíu vậy xong à. Hôm đó mình dọn trống lỏng rồi đó chứ, hôm đó nay rồi nó lên vậy, hôm đó dọn cho mình ở mình nhà. Hả Dũng? Sĩ thôi vậy đi nha, ăn cơm đi xong rồi ra tắm rửa xong rồi đi anh chở đi, nay anh rảnh được bữa này mà. Giờ đã làm 3 móng tay quá 6 móng tay rồi. Trời ơi để cái móng tay dài quá chừng. Cắt nha. Hả? Cắt móng tay đi nha. Cắt chứ. Hả? Con trai gì đó để móng tay kỳ. Ăn cơm đi để anh qua gặp chú Mừng nữa. Móng tay nó ngâm nước rồi cái kèm nó cắt cũng được. Ăn cơm đi nha. Xíu qua mà thấy chưa ăn là không xong với anh á. Quý vị khán giả cũng thông cảm ha, em Sĩ giống như bị trầm cảm vậy đó, nên là cái Sĩ là dạng nó bệnh cũ nó tái phát rồi giờ nói trước quên sau rồi, nó nói chung là khó chịu lắm, khó chịu dữ lắm quý vị khán giả. Chú Mừng ơi, có corona không mà sao ho dữ vậy? Đây để Trần hỏi cái chú Mừng cái coi thằng Sĩ bữa giờ mà chú có nhắc nó tắm không mà nó không có chịu tắm rửa, không có thay đổi gì hết trơn. Điện không đó. Sao? Để con Nó đâu có tắm đâu. Là chú nói nó không có nghe. Đó thì giờ chú Mừng nói nó không nghe chắc rồi, mà kể cả như Trường bữa giờ Trường nói hả quý vị khán giả thì nó cũng nó cho qua chuyện vậy thôi à, chứ tại vì Sĩ nó bệnh mà nên là nhiều khi nó nói hả, nó nói cho nó qua chuyện vậy thôi chứ nó cũng không có làm. Thầy hứa cho xuông vậy chứ. Nãy kêu nó tắm rửa nó kêu không có đồ,
Rồi lúc thì nó kêu là bị cốt nước, bữa giờ có cốt nước không chú? Thì cũng có buổi rồi nó cũng có cốp rồi nó cũng có lại. Mà cốt đâu có cốt nguyên ngày phải không? Ừ. Cốt chút xíu thôi chứ. Chút xíu bị nước này nó bơm trực tiếp, nó xài theo ca. Hôm bữa Ví dụ nó bơm, bữa nay nó bơm cái đường này, ngày mai cái nó bơm cái đường khác. Chứ không phải là nó bơm trực tiếp vào. Dạ. Là nó bữa con gọi cho nó 2 lần, nó kêu là bữa thì cút nước, bữa thì nó bận làm cái gì đó, khiêng gạch gì đó. Nó mà khiêng gạch. Gạch có mấy thùng đó ha. Khiêng gạch gì khiêng, cái đống gạch nó ginh nó dời hoài, tự nó mấy cái gạch chất đó khiêng đâu. Đó, quý vị khán giả thấy chưa? Là nói chung là giờ nó bệnh rồi nó cũng không có biết nó phải làm cái gì đó quý vị khán giả. Thật sự là không có biết, để mà giờ chỉ có để cho nó ăn cho nó lại sức rồi khỏe chút xíu rồi cho nó uống thuốc lại ha chú Mừng ha. Cho nó uống thuốc lại, còn không nữa là phải đưa đi bệnh viện đó. Để chích cho đủ rồi mới có đi được. Đúng rồi, chích ngừa cho đủ mũi rồi giấy tờ đâu có bài bản mới đi được. Rồi đưa đi bệnh viện, chứ kiểu này là nó bệnh lại rồi, thằng Sĩ bệnh lại rồi. Sáng đi mua cơm ngày nào cũng mua vậy đó. Nó từ trưa cái nó ăn à. Còn nếu mà không mua là tới khuya nó mới ăn. Nhưng mà trưa ăn vậy thì buổi chiều nó có ăn thêm cữ nữa không? Tới khuya nó ăn nữa, nó xuống bả đó. Nó ăn. Tới khuya nó không ăn nữa. Ông lên hồi nào? Mới lên liền nè. Rồi thôi, để Trừng quay vậy để quý vị khán giả biết, nhìn tổng quan về cái gia đình của chú Mừng rồi hai em Dũng Sĩ thôi. Tại vì cũng không phải là không có nhắc nhở, mà giờ Sĩ với lại chú Mừng là hầu như là chú Mừng nói gì đó Sĩ cũng không có nghe, đúng không chú Mừng? Sĩ không nghe, kể cả như Trường nói mà bữa giờ nói có một cái việc là để nhắc nó tắm mà bữa giờ nó không tắm, nó diễn giả thấy không? Cũng tình thân chứ không phải là mình đơn giản. Thì nói hơi không có dám thúc là nó trở lại. Nó không nghe mà cái siết nó quá là cái làm như nó sốc nó trở lại, nó không có gì. Cỡ nẻo vậy đó mà tức khi chạy lên chạy xuống mà dòm nó không có đóng cửa, ngồi trên võng đó quạt máy không bắt, mũi cắn ngồi không nhúc nhích. Và nó ngồi trong võng mà không bắt quạt máy hả? Mà cửa không đóng. Mà ngồi cho tới khuya luôn. Mà tới khuya rồi xuống ăn cơm rồi mới tới khuya mới ăn cơm nữa là mới đóng cửa. Mà tôi cũng khóa cổng rồi, điều mình sợ vậy đó. Giờ giấc của nó cũng kỳ quá ha. Nóng quá chú ơi. Thời này tên mẫu phải có tiền đóng là không mà mới được. Giờ đóng đâu. Nhà của chú mà giờ đóng là Phong đây cũng phải 10 mấy 20 triệu à. Đâu có lúc hàng chỉ luôn 5 triệu hay gì hả? Sao 5 triệu? Nhà chú đây là ngang nhiêu mét? 5 mét hả? 5 mét dài ra mấy mét? 9 mét. 45 mét hả? Khoảng tầm 7-8 triệu. Này mà thêm lớp la phong nữa là đấy. La phong với lớp gạch nữa mới có. Ông ráng ông làm giường đi. Giường có hay lợi làm được cái gì? Bây giờ đang ấy nè. Đâu ông nói nó bị mua giống gì mắc mẹ mắc quá trời. Hết tiền rồi ông lại mua đồ ăn nó kêu nó đưa nó không đưa. Giờ giống 300 mấy ngàn. Có cái này á hả? Cái này giống chuẩn bị xạ nè. Thì cái là chú nói hết tiền nào? Tiền hả mà ông đưa đó. 1 triệu quá hả? Vì 1 triệu mới bữa giờ mới được toàn chú Mừng.
rồi mua giống nè, rồi mua đồ ăn thởn rồi đây luôn. Trời, mấy cái chi tiêu trong nhà chú là chú phải tự lo, còn cái tiền này là con đưa cho chú để chú lo cho tụi nhỏ mà, chứ đâu phải là đưa cho chú để chú làm. Tôi mượn tôi mua vậy giống đó nó mới hợp. Dạ, thì những cái mà chú làm ở ngoài, ví dụ chú muốn lên giường hay là mua giống hay là làm cái gì ngoài thì cái đó thì cái đó chú phải tự xoay chứ. Thì tự xoay Cho lấy tiền của tụi nhỏ mà để làm là không được à. Kẹt quá thì chú xài đỡ thì chú kiếm cách để mà đi làm để có tiền, chứ giờ ở nhà không. Mạnh thường quân cũng cái này cũng như đỡ hở, tôi cũng có tiền mà đi lo nó rồi. Đúng rồi, chứ giờ mình không có thể mà cứ nhìn vô cái tiền của Mạnh thường quân hoài được đâu chú. Ví dụ như cái tiền riêng nó giờ nè trong túi nó cũng có mà nó không có đưa vô túi, nó bằng đêm bằng hôm sợ lắm. Thì con biết cái đó, nhưng mà giờ vậy nè, giờ Mạnh thường quân người ta cho trực tiếp nó thì con bắt buộc con phải đưa cho nó, chứ không thể mà con đưa cho người khác được. Ví dụ phần nào cho bà ba thì con phải đưa cho bà ba, phần nào đưa cho chú con đưa cho chú, phần nào cho ông Dũng con cho ông Dũng đó. Rồi phần nào gửi tiết kiệm mà chú gửi đó thì con của tụi nhỏ thì con cũng phải gửi giữ đó, chứ không có xài lộn xộn thứ này qua thứ kia được đâu. Không phải rút cái kia không có rút. Chứ tiền ăn sáng tụi nhỏ thì Dũng thì nó ăn với bà nội, còn Sĩ thì mỗi sáng vậy chú mua một hộp cơm 20-25 ngàn. Đây, xin lại này. Cơm 25 ngàn mà tuần mà chú con đưa 1 triệu mà chú kêu hết là chết rồi. Rồi thôi chắc Trừng xin kết thúc video ở đây hai quý vị khán giả. Sĩ nó chịu đi tắm rồi hay gì kìa. Rồi tạm biệt quý vị khán giả ha.